Xin chào mọi người đã đến với kênh YouTube của mình. Thì 3 tuần vừa rồi thì mình có gặp một chút trục trặc trong cuộc sống của mình. Nói chung là tam tai vận xui. Thì 3 tuần đó thì mình như kiểu là bị stress vậy đó. Và như mọi người cũng đã biết thì lúc trước là mình có một cái chiếc xe đạp đúng không? Và cái chiếc xe đạp đó là tháng lương đầu tiên của mình để dành để mua. Và nó có giá khoảng 600 euro, khoảng 15 triệu. Thì mình vừa mới mua thôi và chỉ dùng được mới có 3 tháng thôi. Thì sau đó mình đi đến Bạc Dơ để chơi. Nó một trung tâm thương mại. Mình khóa xe lại và sau đó mình đi vô trong đó mình đi dạo. Xong rồi mình trở lại thì mình mới thấy là chiếc xe của mình nó bị mất rồi. Ai đó đã bẻ khóa và lấy rồi. Lúc đầu là mình cứ tưởng là mình đi lộn Bắc Kinh, hay là mình tưởng đâu lúc đó mình có uống bia hay gì đó, mình bị xỉn, mình quên, mình không biết cái xe đạp của mình đâu. Nhưng mà sau khi định hình lại thì mới biết là mình bị mất rồi đó. Và đây là cái khung cảnh mà bị mất ngay chỗ cái bãi đậu xe đó. Rất là nhiều xe đạp nhưng mà họ vẫn lựa trúng cái xe đạp của mình để họ lấy. Thì ngay buổi tối hôm đó luôn là mình có đi ra cái đồn cảnh sát ở gần nhất để khai báo. Thì mình nhớ lúc đó khoảng 9 giờ rưỡi, ngồi tới cỡ 10 giờ mấy 11 giờ để khai báo. Xong qua sáng hôm sau thì mình mới đem giấy tờ của mình lên để hỏi lại. Rồi kiểu như là đưa cho họ cái mã số xe, đồ giấy tờ mua cái kiểu để họ tìm. Thì để họ check camera, nhưng mà xui cái là cái khu đó không có camera. Nên là coi như là thôi là mất luôn rồi đó. Thì lúc này là mình chán lắm rồi. Thì gặp thêm cái nữa là mình bị giấy tờ của mình bị trục trặc nữa, mình bị mất cái email nữa. Nên là mình phải làm lại, đổi lại hết. Nói chung là ngân hàng, rồi bảo hiểm y tế, rồi các kiểu. Rồi làm để xin giấy cư trú, ticket de séjour cũng vậy, phải đổi lại hết. Nói chung là rất là tốn thời gian, rất là cực nữa. Nói chung là vẫn còn xui tiếp, kiểu là chán lắm rồi, sầu đời. Cũng may là mình có mấy anh bạn người Việt Nam làm chung, thì mấy anh cũng rủ đi chơi, đi uống rồi các kiểu, đi xả stress. Chính Hà Nội chào anh em nhá. Chính Hà Nội chào anh em nhá. Sơn La. Chào anh em đi. Bao nhiêu Sơn La hả anh? Hả? Bao nhiêu Sơn La? 26. 26. Đây Củ Chi. Củ Chi 61 Củ Chi. 61 Củ Chi. Và sau đó thì từ từ thì mình cũng giải quyết được hết vấn đề. Email hư thì mình tạo email mới lại rồi mình sửa lại thôi. Còn xe thì mất rồi thì mua lại thôi. Nhưng mà cũng may là anh chị chủ chỗ mình làm thấy tội quá, thấy rách quá, thì cũng ủng hộ tiền, ủng hộ để cho mình mua chiếc xe đạp mới này. Thì cũng cảm ơn anh chị đó rất là nhiều. Và sau đó thì mình rút ra được một bài học kinh nghiệm là ở đâu cũng có rất là nhiều thành phần. Dù là ở đất nước văn minh thì cũng có rất là nhiều thành phần này nọ lọ chai. Nên là mọi người cứ cẩn thận, đi đâu cũng phải cẩn thận, đừng để như mình hơi su cà na. Sẵn tiện đây thì mình cũng chia sẻ cho mọi người luôn là mức lương của một du học sinh khi làm thêm tại Pháp này. Thì đối với nhưng mà du học sinh như tụi mình thì chỉ làm được tối đa là 78 tiếng trên một tháng thôi. Và mức lương là mức lương Smith, có thể là tùy nơi khác nhau. Có thể là bạn làm server, phải làm phục vụ thì lương có thể cao hơn một xíu. Nhưng mà đối với ở Pháp này thì lương cơ bản nhất, lương Smith đó chính là 10,25 euro cho 1 giờ.
Nhưng mà đó là trước thuế coi, còn sau thuế tính thuế 20% nữa là khoảng 8,2 ơ một giờ. Mà nhân cho 78 giờ một tháng như vậy thì khoảng là 640 ơ. Nói chung là nó cũng vừa đủ để trang trải cuộc sống. Tiền nhà tiền nhà khoảng 300 đến 400. Còn 200 mấy đó thì có thể cho tiền ăn một tháng. Nói chung là họ tính đủ hết rồi. Còn nếu mà các bạn đang trong hè đó thì các bạn có thể xin chủ của mình làm thêm giờ kiểu như 90 hoặc 100 giờ một tháng vậy đó. Thì làm qua vậy thì họ sẽ trả tiền mặt cho mình, kiểu như vậy. Nhưng mà mình thấy ít khi nào mà du học sinh qua đây làm 78 tiếng một tháng hết, đa số là làm hơn không à. Mà chủ người ta sẽ trả 78 tiếng đó bằng cạc, họ sẽ chuyển khoản cho mình. Còn lại cái giờ mà mình làm dư ra đó họ sẽ trả bằng tiền mặt cho mình. Nói chung là như vậy cũng được, cũng tiện. Tại vì bên đây chính phủ quy định là du học sinh như tụi mình chỉ làm được 78 giờ một tháng thôi. Nếu mà làm quá là người chủ đó sẽ bị phạt đó, phạt rất là nặng. Nên chỉ còn cách là phải trả tiền mặt cho mình, người ta gọi là trả no, làm no. Thì đối với những du học sinh như vậy thì kiếm khoảng 700, 750, 800 một tháng là chuyện bình thường. Nói chung là đủ trang trải cuộc sống và dư ra một chút đỉnh có thể gửi về gia đình. In a good mood, and you thought it was so peculiar. I can see what you're listening to. Blonde on repeat in different countries we sing. I thought I was dreaming when you said you loved me. Còn mình thì tháng lương đầu tiên của mình á, tháng lương thứ hai chứ, tại vì tháng lương đầu tiên là dồn vô chiếc xe đạp bị mất rồi. Thì tháng lương thứ hai của mình thì mình sẽ để dành một ít, rồi sau đó mình sẽ mua quần áo kiểu như đồ chuẩn bị để cho mùa nhập học mới này. Thì những cái clip trước mình đi là mình toàn mặc là áo thun đen với cái quần đen vậy thôi. Thì mình muốn là mua thêm một chút đồ gì đó, tại vì trong tủ của mình không có gì hết. Thì tháng lương thứ hai đó thì mình quyết định mua quần áo mới, cặp sách mới để chuẩn bị cho mùa đi học mới. Với lại mình mua một cây đàn guitar để chơi lúc rảnh, để xả stress các kiểu. Thì kết thúc video và đó là cái lý do mà 3 tuần vừa rồi mình không có ra video được. Thì nói chung 3 tuần đó rất là ám ảnh, căng thẳng, stress. Dạ. Thì mình không hứa nhưng mà mình sẽ cố gắng ra clip thường xuyên và đều đặn hơn. Thì cảm ơn mọi người đã theo dõi rất nhiều. Và hẹn gặp mọi người ở những video lần sau nha. Bye.